Có một câu hỏi mà rất nhiều người đàn ông không dám nói ra. Nếu một ngày người phụ nữ từng rời bỏ bạn đột nhiên quay trở lại, không phải để xin lỗi, cũng không phải để nối lại tình xưa, mà là quay lại khi cuộc đời cô ấy đã đi qua gần hết một vòng. Và lần này cô ấy không đi một mình, cô ấy đã có con với người khác. Thì bạn sẽ làm gì? Tha thứ hay đóng cửa quá khứ? Bao dung hay chọn bình yên cho chính mình? Hôm nay tôi không kể một câu chuyện tình cảm đơn thuần. Đây là câu chuyện về một lựa chọn. Một lựa chọn mà rất nhiều người đàn ông sau này mới nhận ra. Nó đã thay đổi toàn bộ cuộc đời của họ. Bởi vì đôi khi người quay lại không phải là định mệnh, mà chỉ là quá khứ đang thử xem bạn đã trưởng thành đến đâu. Câu chuyện hôm nay tôi xin gọi nhân vật chính là Nam. Không phải vì anh đặc biệt, mà vì câu chuyện của Nam có thể là câu chuyện của rất nhiều người đàn ông đang nghe lúc này. Nam từng yêu rất sâu. Không phải kiểu tình yêu ồn ào của tuổi trẻ, mà là thứ tình cảm mà một người đàn ông đặt vào đó cả tương lai. Hai người quen nhau khi chưa ai có gì trong tay. Những ngày còn khó khăn, cùng ăn những bữa cơm đơn giản, cùng nói về một căn nhà nhỏ và một cuộc sống bình yên sau này. Nam luôn nghĩ rằng chỉ cần mình cố gắng thêm một chút, thành công đến muộn một chút cũng không sao. Nhưng có một điều đàn ông thường không nhận ra. Phụ nữ đôi khi không rời đi vì hết yêu, họ rời đi vì mất niềm tin vào tương lai. Và một ngày, cô ấy nói chia tay. Không cãi vã, không phản bội, không có người thứ ba xuất hiện rõ ràng. Chỉ là một câu rất nhẹ: em nghĩ chúng ta nên dừng lại. Nam không níu kéo. Đây là điều mà nhiều người không hiểu về đàn ông. Họ không khóc trước mặt của bạn, không van xin, không làm ầm ĩ lên. Họ chỉ im lặng. Nhưng sự im lặng của đàn ông không phải vì họ không đau, mà vì họ hiểu. Có những người càng giữ càng rời xa. Tôi để ý một điều rất thú vị. Sau chia tay, phụ nữ thường tìm người để chia sẻ. Còn đàn ông, họ thay đổi cuộc đời của chính mình. Họ lao vào công việc, họ tập trung kiếm tiền, họ ít nói hơn. Không phải vì đã quên, mà vì họ đang học cách sống trong một thế giới không còn người đó. Những tháng sau đó, Nam gần như biến mất khỏi các mối quan hệ cũ. Anh làm việc nhiều hơn. Bạn bè rủ đi chơi thì anh từ chối. Không phải vì hết vui, mà vì có một giai đoạn trong đời đàn ông họ cần ở một mình để xây lại chính mình. Ít ai nhìn thấy giai đoạn này. Không có ai vỗ tay, không có ai khen ngợi. Chỉ có một người đàn ông âm thầm trưởng thành trong im lặng. Và rồi thời gian trôi qua, cuộc sống của Nam dần ổn định. Công việc tốt hơn, tài chính vững vàng hơn. Tâm lý cũng điềm tĩnh hơn. Anh không còn nhắc đến chuyện cũ. Không phải vì đã quên, mà vì ký ức đã không còn điều khiển cuộc sống của anh nữa. Nhưng điều Nam không ngờ nhất không phải là cuộc chia tay năm đó, mà là người mà anh nghĩ sẽ không bao giờ gặp lại xuất hiện một lần nữa. Và lần gặp lại đó đã đặt anh trước một câu hỏi mà rất nhiều người đàn ông không biết phải trả lời như thế nào. Cuộc đời đôi khi rất kỳ lạ. Khi bạn còn chờ một người, họ không quay lại. Nhưng khi bạn đã quen với cuộc sống không có họ, thì họ lại xuất hiện. Hôm đó là một buổi chiều rất bình thường. Nam tan làm sớm hơn mọi ngày. Anh ghé vào một quán cà phê quen thuộc, một nơi mà anh đã từng ngồi rất nhiều năm trước. Không phải vì nhớ ai đó, mà chỉ là một thói quen còn sót lại của một giai đoạn cũ. Anh đang nhìn điện thoại thì có cảm giác như ai đó đang đứng trước mặt mình. Nam ngẩng mặt lên và trong vài giây, thời gian dường như đứng lại. Đó là cô ấy. Người phụ nữ đã rời khỏi cuộc đời của anh nhiều năm trước. Không cần giới thiệu, không cần nhắc tên, chỉ cần một ánh mắt là đủ để ký ức quay trở lại. Nhưng có một điều khác, một điều mà khiến Nam sững lại. Cô ấy không đi một mình. Bên cạnh cô là một đứa trẻ. Đứa bé nắm tay cô rất chặt. Nam không cần hỏi. Đàn ông hiểu rất nhanh những điều không cần giải thích. Hai người ngồi xuống. Không khí ban đầu rất lạ. Không còn sự tự nhiên năm xưa, không còn tiếng cười quen thuộc. Chỉ có hai con người từng rất thân, nhưng giờ phải học cách nói chuyện lại từ đầu. Cô ấy là người mở lời trước, giọng nhỏ hơn trước. Ánh mắt cũng không còn tự tin như ngày rời đi. Cô ấy nói: anh dạo này có ổn không? Một câu hỏi đơn giản, nhưng lại mang theo rất nhiều điều chưa nói. Nam chỉ gật đầu. Anh không trách móc và cũng không hỏi tại sao. Bởi vì khi đàn ông đã đi qua đủ lâu, họ không còn cần câu trả lời nữa. Một lúc sau, cô ấy nói điều mà Nam không ngờ tới.
em ly hôn rồi. Không kịch tính, không nước mắt, chỉ là một sự thật được nói ra rất nhẹ. Cô kể cuộc hôn nhân không giống như cô từng nghĩ. Người đàn ông mà cô chọn sau khi rời Nam không mang lại cảm giác an toàn như cô tưởng tượng. Cuộc sống thực tế, áp lực, mâu thuẫn và cuối cùng mọi thứ kết thúc. Đây là khoảnh khắc mà rất nhiều người đàn ông từng trải qua. Không phải người phụ nữ quay lại vì bạn trở nên tốt hơn, mà vì cuộc đời đã dạy họ giá trị của người từng ở bên cạnh mình. Nhưng vấn đề là sự nhận ra đó thường đến quá muộn. Nam lắng nghe, không phán xét, không tỏ ra chiến thắng. Vì một người đàn ông trưởng thành hiểu rằng đau khổ của người khác không phải là chiến thắng của mình. Rồi cô nhìn thẳng vào anh và nói một câu quan trọng nhất. Nếu ngày đó em không rời đi, có lẽ mọi thứ đã khác. Đó là câu nói nguy hiểm, rất nguy hiểm, vì nó đã đánh vào thứ mà đàn ông khó kiểm soát nhất: ký ức đẹp. Ít ai nói về điều này, nhưng sự thật là đàn ông không yếu lòng khi yêu. Họ yếu lòng khi thấy người từng làm mình đau trở nên mong manh. Nam nhìn cô ấy, không còn là cô gái rực rỡ của ngày xưa. Ánh mắt có chút mệt mỏi, nụ cười cũng không còn vô tư, và đứa trẻ bên cạnh làm mọi thứ trở nên phức tạp hơn. Lúc này, trong đầu đàn ông thường xuất hiện 3 suy nghĩ cùng lúc. Mình vẫn còn tình cảm không? Nếu quay lại, mình có hạnh phúc không? Hay mình chỉ đang thương hại quá khứ? Đây chính là ngã rẽ mà rất nhiều người đàn ông bước sai. Không phải vì họ không hiểu, mà vì họ quá tử tế. Điều khó nhất không phải là tha thứ. Điều khó nhất là phân biệt giữa tình yêu và trách nhiệm mà bạn không hề tạo ra. Nam im lặng rất lâu. Anh nhận ra một điều: người phụ nữ trước mặt không còn là người anh từng yêu, và người đàn ông là anh của hiện tại cũng không còn là chàng trai năm đó. Hai con người cũ đang ngồi trong hai cuộc đời hoàn toàn khác. Nam ngồi đó, không vội vã trả lời, không đưa ra quyết định ngay. Bởi vì đôi khi cuộc đời không cần phản ứng nhanh, nó cần sự tỉnh táo. Tôi nhận ra một điều: khi người cũ quay lại, đàn ông thường không thua vì tình yêu, họ thua vì 3 cái bẫy tâm lý. Bẫy thứ nhất: rất nhiều người đàn ông mang trong mình bản năng bảo vệ. Khi thấy người phụ nữ từng yêu trở nên yếu đuối, họ muốn giang tay giúp đỡ. Không phải vì còn yêu sâu sắc, mà vì họ không chịu nổi cảm giác nhìn người đó khổ. Nhưng có một sự thật mà ít ai nói: giúp ai đó đứng dậy không đồng nghĩa là bạn phải đi cùng họ suốt phần đời còn lại. Bao dung là một phẩm chất đẹp, nhưng nếu bao dung khiến ai đó đánh đổi sự bình yên của mình, thì đó không còn là yêu, mà đó là hy sinh sai chỗ. Bẫy thứ hai: con người có một cơ chế rất kỳ lạ. Chúng ta thường nhớ về quá khứ theo phiên bản đẹp nhất của nó. Nam nhớ những ngày hai người còn trẻ, nhớ những buổi tối nói chuyện hàng giờ, những kế hoạch chưa kịp thực hiện. Nhưng anh cũng hiểu, ký ức không phải là hiện thực. Người phụ nữ trước mặt không còn sống trong quá khứ đó nữa, và anh cũng vậy. Quay lại vì kỷ niệm giống như cố sống lại một mùa đã qua. Bẫy thứ ba: đây mới là điều khó nói nhất. Sau tuổi 30, đàn ông bắt đầu hiểu sự cô đơn không còn lãng mạn. Họ mệt mỏi với việc bắt đầu lại, mệt với việc làm quen người mới, mệt với việc mở lòng thêm lần nữa. Và khi người cũ quay lại, não bộ lập tức thì thầm: ít nhất mình đã từng hiểu người này. Nhưng đôi khi chúng ta quay lại không phải vì yêu, mà vì sợ phải đi tiếp một mình. Nam hiểu tất cả những điều đó, và lần đầu tiên trong nhiều năm, anh không còn nhìn cô ấy bằng ký ức. Anh nhìn bằng con người của hiện tại. Trong hoàn cảnh như Nam, tôi thường thấy 3 kiểu đàn ông. Kiểu thứ nhất: họ nói đồng ý rất nhanh. Họ nghĩ là chỉ cần yêu đủ nhiều thì mọi thứ sẽ ổn. Nhưng vấn đề là họ đang bước vào một cuộc đời đã bắt đầu trước khi họ xuất hiện. Và nếu nội tâm chưa thật sự sẵn sàng, thì họ sẽ mang theo áp lực mà chính mình không tạo ra. Kiểu thứ hai: họ lạnh lùng. Họ muốn chứng minh mình đã thành công. Họ muốn thấy người kia đã sai. Nhìn bên ngoài thì rất mạnh mẽ, nhưng sâu bên trong họ vẫn còn bị quá khứ điều khiển. Kiểu thứ ba: đây là kiểu hiếm nhất. Họ không hỏi là cô ấy có xứng đáng quay lại không, mà họ hỏi cuộc sống mình đang xây dựng có thật sự cần điều này hay không. Họ không quyết định dựa trên thương hại, không dựa trên tự ái, mà dựa trên sự bình yên lâu dài. Nam im lặng một lúc rất lâu. Anh nhìn cô ấy,
nhìn đứa trẻ, rồi anh mỉm cười. Một nụ cười không còn đau, không còn tiếc nuối, chỉ là sự chấp nhận. Anh nói, anh mong em sẽ hạnh phúc. Không hứa hẹn, không quay lại, không trách móc, chỉ là khép lại một chương đời đúng lúc. Có người hỏi tôi, đàn ông bản lĩnh là tha thứ hay là buông bỏ? Thực ra không có câu trả lời đúng cho tất cả mọi người. Có những người quay lại và xây dựng được hạnh phúc mới, nhưng cũng có những người nhận ra tình yêu đẹp nhất đôi khi là biết dừng lại. Và điều quan trọng nhất không phải là giữ được ai đó, mà là giữ được sự bình yên trong lòng của mình. Bởi vì trưởng thành không phải là hết yêu, mà là hiểu rằng không phải ai quay lại cũng thuộc về tương lai của bạn. Đàn ông bản lĩnh không phải người giữ được một người phụ nữ, mà là người đủ tỉnh táo để giữ được cuộc đời của mình. Cảm ơn bạn đã nghe đến cuối. Chào bạn.